Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với podcast Mở Chai Trà Đá Hướng Dương, nơi những câu chuyện về POD được vén màn và nơi những bí kíp từ Zero đến Hero được bật mí. Và bằng cách này hay cách khác thì chắc chắn sẽ mang lại và lan tỏa những thông điệp tích cực tới những anh em đang theo đuổi trên con đường MMO. Mày mò trên mạng, thất bại, nếm trải đau thương. Không nghĩ là cái nghề này có thể kiếm được nhiều tiền đấy, kiếm vài trăm triệu một tháng nghe nó rất là bùng nổ. Con gái anh làm bên đấy là kiểm toán và bạn thân của anh là kế toán thuế với bột và sản phẩm. Hai là chơi fix. Còn SC mà đã có tài khoản thì chắc chắn là có tiền. Thực sự là bây giờ để mà xây dựng một cái brand không gì dễ hơn là bắt đầu trên TikTok. Thực ra thì đã khá lâu rồi thì chúng ta mới quay trở lại với tiệm trà đá nhỏ của Mở Chai. Chúng tôi cũng rất phân vân xem có nên mang Mở Chai Trà Đá Hướng Dương quay trở lại vào thời điểm này hay không. Vì như mọi người đã biết thì đây đang là giai đoạn cao điểm của quý 4 và mọi người đều đang rất bận rộn với khối lượng công việc khổng lồ. Nhưng tại sao Mở Chai lại mang Mở Chai Trà Đá Hướng Dương quay trở lại vào thời điểm này? Đó là bởi vì sau rất nhiều nỗ lực thuyết phục, chúng tôi đã mời được một seller kỳ cựu đồng ý xuất hiện tại Mở Chai Trà Đá Hướng Dương và chia sẻ về kinh nghiệm bán hàng của anh ấy trên SC, cùng lắng nghe những cái chia sẻ bài học từ một seller kỳ cựu vào một cái thời điểm chiến như bây giờ, đúng không ạ? Thì mọi thời điểm sẽ luôn là hoàn hảo. Và đó cũng là lý do mà vì sao ngày hôm nay chúng ta sẽ được gặp gỡ một vị khách mời đặc biệt. Không để quý vị và các bạn chờ lâu hơn nữa, chúng ta hãy cùng gặp gỡ vị khách mời ngày hôm nay của chúng ta. Xin được giới thiệu anh Hữu Trường. Xin chào mọi người. Cảm ơn Hương và đội ngũ Mở Chai hôm nay cho mình có cơ hội được đến tham gia buổi podcast. Mình là Trường, giám đốc của Bet Media. Hiện tại công ty đã có khoảng gần 10 năm tuổi đời trong ngành bán hàng xuyên biên giới. Giờ thị trường chính của bên mình là SC và TikTok Shop. Ngoài ra thì cũng đang có một hướng xây dựng brand bền vững. Vâng ạ, cảm ơn anh Trường. Cảm ơn anh vì đã dành thời gian, biết là quý 4 bây giờ là mọi người thời điểm này là đang rất là bận rộn nhưng mà vẫn mất thời gian để có mặt tại podcast Mở Chai Trà Đá Hướng Dương ngày hôm nay của chúng ta và cùng chia sẻ những kinh nghiệm bán hàng trên SC và TikTok Shop cho các anh em đang theo dõi số podcast này. Và như một thông lệ, để trước khi chúng ta chính thức bước vào buổi trò chuyện ngày hôm nay thì xin được mời anh Trường cùng uống trà đá và cạn hướng dương để chúng ta bắt đầu câu chuyện nhé. Anh Trường và Bet Media thì đã có tới gần 10 năm kinh nghiệm trong việc kinh doanh thương mại điện tử xuyên biên giới. Và chắc hẳn là trong hành trình gần 10 năm đó thì sẽ có rất nhiều câu chuyện đã được diễn ra, những thăng trầm thì đều có đủ cả, đúng không ạ? Và đây sẽ là cơ hội để chúng ta có thể cùng nghe anh Trường chia sẻ về cái chặng đường gần 10 năm đó của mình ạ. Anh Trường, anh có thể kể cho tất cả mọi người đang nghe podcast của chúng ta ngày hôm nay về cái chặng đường, cái hành trình bắt đầu đến với thương mại điện tử xuyên biên giới của anh được không ạ? Hành trình của mình thì gần 10 năm nay thì chính xác là bắt đầu từ đầu năm 2017. Lúc đấy thì cũng có khóa học, tìm hiểu khóa học trên mạng. Thì sau đấy đi học đầu tiên là chạy quảng cáo Facebook. Thời gian đấy thì nó cũng là cái thời kỳ bùng nổ của POD. Để nói chung là khái niệm MMO thì nó cũng mơ hồ lắm. Mình tìm hiểu thì cũng mày mò trên mạng làm một thời gian khá là dài nhưng mà cũng thất bại. Xong rồi khi mà trải qua một cái khóa học rất là ngắn hạn thôi thì mình đã thực sự lúc đấy mới dám nghỉ làm ở nhà nước sau 6 năm gắn bó. Thì khi mà làm Facebook thời đấy thì thời gian đầu là phải vay tiền bạn bè rồi chi tiêu tiền ad Facebook đến từng nghìn một. Cũng rất là may là số mình làm thời gian khá là ngắn. Sau khi học khoảng độ 1-2 tháng thì cũng có sản phẩm win. Wow, thế là anh gặp siêu may mắn đấy ạ. Bởi vì em biết là có những cái trường hợp mà các anh em mà phải chịu lỗ cả năm, cùng lỗ cả năm đấy thì mới bắt đầu có hướng sáng hơn đấy. Như thế là anh cũng thực trường hợp là cũng khá may mắn đấy, đúng không ạ? Có khi là thời gian đấy nó vẫn còn dễ. Tại vì dễ tìm ra mẫu win. Chứ để mà vận hành chạy ra 1000 sale thì thực ra lúc đấy thì không có khả năng luôn. Ở đấy thì cũng khoảng được mấy nghìn sale thôi, được giải của T-Chip. Wow, cái khởi đầu của anh em thấy là cũng hoành tráng ấy chứ. Hồi đấy là anh đang làm nhà nước, lương đâu đấy có khoảng 7-8 triệu. Sang đấy thực sự là một chân trời mới luôn, cũng không nghĩ là mình có thể thực sự đến lúc cầm cái đồng tiền mà không nghĩ là cái nghề này có thể kiếm được nhiều tiền đấy.
mà thời gian đầu anh tìm hiểu trên mạng anh tưởng nó lừa đảo. Đúng không ạ? Câu chuyện bán áo thun mà kiếm vài trăm triệu một tháng nghe nó rất là, Hồi đấy là nghe thấy rất là xa vời ấy. mà bây giờ có khi là chia sẻ những cái thông tin đấy lên mạng cho các bạn trẻ, các bạn ấy cũng nghĩ là mình lừa đảo hoặc lùa gà ấy. Sau cái thời gian đấy thì vào cái thời điểm Tết 2017, 2018 thì lại còn may mắn hơn. Ở đấy thì anh có một mẫu win, anh được khoảng gần 100.000 sale. Wow, ôi, có con số rất ấn tượng với cả những tân binh ấy ạ. Nhưng mà đấy anh mới vào đúng không? Khoảng một năm. Một năm mà đã. Rất may mắn. Rất may mắn là có 2 người bạn ở Thanh Hóa đồng hành cùng. 3 anh em cày ngày cày đêm không biết Tết là gì luôn. Từ đấy cũng được làm top seller bên Viral Style. Họ cũng có những chính sách ưu đãi và mời đi làm speaker rồi các thứ. Nhưng mà sau đấy thì cũng cảm thấy không phù hợp với vị trí đấy. Thế là cũng ở ẩn và hướng nội đến giờ. Tiếp đến cái câu chuyện mà hành trình thì sau đấy thì, sau cái giai đoạn mà 2018, 2019 thì có một vài biến cố nhỏ ở thị trường Facebook. Đấy là các tài khoản agency ở Việt Nam họ bị cấm hết. Đấy. Cái giai đoạn đấy là những anh em nào mà đã có kinh nghiệm và có đội ngũ làm được tài nguyên về Facebook thì anh em làm vẫn rất là tốt. Còn như anh thì đến giai đoạn đấy lại không biết xoay sở như nào, vì mọi thứ đến nó quá dễ và đâm ra là cũng không có sự chuẩn bị. Lúc đấy mới xoay sang là làm Amazon và Etsy. Bén duyên với Etsy từ 2019 nên là cũng rất là vô tình thôi. Em gái anh nó ở nước ngoài về. Thế đợt đấy cũng không có khái niệm là tài khoản thì chính chủ hay tài khoản tự tạo hay tài khoản này kia. Thế nó về nó tạo cho một cái tài khoản ở Etsy, thông tin của Úc. Rất may mắn là tài khoản chính chủ thì nó rất là khỏe. Thời đấy làm mạnh Etsy. Nhưng mà đến lúc mà cái giai đoạn Covid, chính vì có nhiều tiền Etsy quá nên anh lại đầu tư vào các cái mảng khác, chạy Google Shopping. Và đợt đấy còn vào coi và mất rất nhiều tiền, gần như mất hết. Cái giai đoạn 2021 anh ấy còn đầu tư vào rất nhiều tài khoản Amazon. Đợt đấy có một mối liên lạc với cả một đội ở bên Ukraine, cả 100 tài khoản, mà một tài khoản từ đấy nó cũng dao động khoảng từ 8 đến 15 triệu. Thế rồi dính phải đợt quét của Amazon và lại trắng tay, đúng nghĩa trắng tay luôn. Lại bắt đầu từ đầu. Sau cái giai đoạn đấy thì là cũng bấp bênh với cả Etsy một thời gian. Rồi đấy là nó rộ lên cái tài khoản scan rồi các thứ, trong cái tình trạng mà cuống quá không biết làm gì, cứ làm vô tội vạ. Thì cũng mất một năm, anh mất một năm để anh hồi. Và đến cái đợt 2022 và 2023 thì quyết định là lúc đấy công ty có khoảng hơn 50 người và anh quyết định là sẽ dừng lại. Thế là cũng để các bạn phải ra đi, khá là tiếc nuối. Lúc đấy công ty anh còn khoảng có trên 10 người thôi. Và tất cả đấy là những anh em đi theo mình từ ngày đầu và quyết định làm lại. Thì bắt đầu là đi kết nối thêm những đối tác ở nước ngoài, mở công ty ở nước ngoài và tạo tài khoản chính chủ, đóng thuế đầy đủ. Và hành trình Etsy cho đến bây giờ. Giờ bên anh khá tự tin là bên Etsy của anh có hệ thống như là từ hệ thống tool, hệ thống tài khoản, hệ thống bán hàng, tất cả nó được gói gọn trong quy trình của riêng công ty mình. Có thể thấy là cái hành trình của anh là khá là nhiều màu sắc đấy ạ, cũng có lên và có xuống, có thăng trầm đủ bổng đủ cả đúng không ạ? Từ những cái khởi đầu khá là thuận lợi này, rồi mình sẽ gặp những cái biến cố liên quan đến kiểu thị trường chung á, những cái biến cố như là kiểu về tài khoản của Facebook này, các đợt quét của các nền tảng này thì anh đều tính cả đúng không? Đều trải qua hết những cái thăng trầm đấy rồi. Và kiểu qua câu chuyện của anh là mọi người có thể hoàn toàn nhìn thấy được những cái diễn biến của cái cộng đồng bán VOD trong suốt gần 10 năm vừa qua đấy ạ. Bởi vì tất cả những cái thứ mà anh đã trải qua thì đúng là những cái thứ mà anh em đã có thể nhìn thấy là cả thị trường đều cũng đã trải qua y như vậy rồi. Thì với ngần đấy kinh nghiệm thì theo anh thì đâu sẽ là cái bí kíp để anh em có thể thành công bán hàng trên Etsy được? Và đâu thì sẽ là những cái nguyên nhân mà khiến mình có thể thất bại được, để có thể anh em sau này ví dụ là nghe câu chuyện của anh thì có thể rút kinh nghiệm cho mình được á? Nói riêng về Etsy một chút thì thực ra cái nền tảng Etsy hiện tại nó cũng hiện tại nó đang đi đều. Cái thời kỳ mà Covid 2021 nó tăng trưởng kinh khủng khiếp luôn, rất là bùng nổ.
Còn bây giờ thì khi mà đã qua giai đoạn bùng nổ thì sẽ là giai đoạn ổn định. Và hiện tại thì bên SC đã cập nhật thay đổi chính sách liên tục. Thì để mà bùng nổ giờ rất là khó. Thay vì đấy thì nếu mà làm SC bây giờ mọi người hãy chỉn chu ngay từ đầu tiên. Đấy là bước đầu tiên thì chắc chắn là tài khoản rồi. Câu chuyện tài khoản là muôn đời đau khổ của anh em bán SC đúng không ạ? Anh có cái lời khuyên nào dành cho anh em nếu mà về cái vấn đề tài khoản đấy không? Nó rất là đơn giản thôi. Nếu mà mọi người muốn tài khoản mà khỏe và bền vững thì có một key đấy là người nước ngoài. Thực ra tài khoản Việt Nam đang bị blacklist. Mọi người cũng biết là lên tài khoản Việt Nam rất là khó. Thì có cái đợt mà giai đoạn mà 2021, 2022 ấy, đấy, anh huy động hết tất cả mọi người họ hàng rồi bạn mà cứ có người nhà là lôi ra tạo tài khoản hết thôi. Thì có một vài thì anh em câu hỏi mà lớn nhất khi mà tạo tài khoản nước ngoài thì chắc chắn đấy là về phần thuế. Thì anh cũng rất là may mắn khi mà em gái anh làm bên đấy làm kiểm toán. Khá là nhiều điều kiện thuận lợi. Nó rất may và bạn thân của anh là kế toán thuế bên đấy. Nếu mà ai mà muốn hỗ trợ hoặc là giải đáp gì về thuế bên Úc thì mình hoàn toàn có thể là hướng dẫn và hỗ trợ đến nơi đến chốn. Còn lại thì những thị trường khó hơn, đặc thù nó như là Mỹ với Đức thì thuế rất là cao. Cũng có nhiều cá nhân có thể là họ có thể là có một vài cái yếu tố để họ giảm được cái mức thuế thu nhập. Nhưng mà suy cho cùng thì muốn mà làm bền vững lâu ấy, thì bắt buộc là mình phải làm theo policy và những cái mà quy định quy trình họ làm. Còn SC mà đã có tài khoản thì chắc chắn là có tiền rồi. Đấy là câu chuyện riêng của SC. Còn nếu mà câu chuyện chung, ví dụ bây giờ đang rất là hot TikTok Shop hoặc là Amazon thôi. Key của team anh nó cũng khá là đơn giản với mọi người đấy. Chỉ có một là sản phẩm, hai là traffic. Khi mà sản phẩm bạn đã tốt rồi thì bất kỳ sàn nào mình cũng thể làm được thôi. Và cố gắng thì bên TikTok Shop thì về mặt sản phẩm, bên ngoài vấn đề trademark rồi vấn đề mà những sản phẩm được bán hay không, như đồ mẹ bé rồi đồ chơi, cái đấy phải tìm hiểu rất là rõ. Chỉ cần tuân theo policy họ là làm được. Còn bây giờ thì về vấn đề traffic thì thời kỳ bùng nổ của mạng xã hội như TikTok, ví dụ ngắn rất dễ viral, rất dễ là kéo traffic từ nhiều nguồn, đặc biệt là TikTok. Nếu mà qua theo chia sẻ của anh là bây giờ là team anh là ngoài SC ra là bây giờ đã có mở rộng thêm cả bán hàng trên TikTok Shop rồi đúng không anh? Bọn anh làm TikTok Shop thì cũng khoảng hơn năm rưỡi rồi. Và có thể thấy là anh Trường luôn bắt đúng sóng của các nền tảng luôn. Khi mà SC bùng nổ thì cũng là lúc mà anh đang bán hàng trên SC. Bây giờ là kiểu TikTok bùng nổ thì anh Trường cũng đã sẵn sàng để theo trend này rồi đúng không ạ? Rất là sớm. Không, em nghĩ là may mắn là một loại thực lực đấy ạ. Và chắc chắn là không phải là có một cái lý do là chỉ có thời may mắn mà có thể mang anh đến đây với những cái thành công như anh đã từng đạt được ấy ạ. Thì chắc chắn là thực lực đấy ạ. Nhưng còn với những sai lầm, thất bại mà cần tránh thì sao ạ? Một cái góc nhìn cá nhân của anh thôi. Thì đấy là về những cái công ty mà hiện tại ở mô hình vừa và nhỏ như anh chẳng hạn. Thì thường thì các sếp cũng sẽ lứa tuổi như anh. Tâm lý bây giờ hay bị vội. Cộng đồng hay gọi là FOMO, đúng không? Ví dụ ra TikTok Shop chẳng hạn là rất là FOMO, nào thì tuyển người ồ ạt rồi mua tài khoản hàng loạt, cũng không biết nguồn gốc tài khoản hay gì. Thế rồi sản phẩm thì là muốn ra sale nhanh, phải bán trademark này, nào là phải bán những sản phẩm vi phạm này nọ kia. Thực ra thì anh cũng đã trải qua giai đoạn đấy. Chính vì trải qua thì bây giờ đưa thì cũng chỉ dám chia sẻ một chút là với cái việc mà chạy quảng cáo ngày xưa ấy, là đốt rất nhiều tiền vào việc chạy quảng cáo. Thì bây giờ mình có thể là sử dụng những cái mạng xã hội, TikTok. Một cái nữa đấy là cái group Facebook này. Bây giờ mọi người build Facebook hoàn toàn có thể build bằng Reel này. Đấy. Thì thay vì là bây giờ đầu tư rất nhiều tiền, đầu tư công sức này nọ kia để mà đi một con đường nhanh, thì mình có thể làm chậm lại một chút, tối ưu sản phẩm hơn, và có thể là sử dụng mạng xã hội để dẫn khách hàng về. Thêm một điều nữa đấy là nếu mà các cái team POD hoặc là những cái team bán hàng xuyên biên giới nói chung ấy, dropship ấy, thì họ thường là sẽ tập trung bán, dùng cái từ ngữ nó hơi thô thiển chút là bán kiểu ăn sổi.
cứ tìm sản phẩm nào là cứ viết ad, là đăng lên, nào là viết ad, nào là scale tài khoản, rồi scale rồi spam, hay gọi chính xác ấy. Thì bây giờ có một cái là mọi người có thể xây dựng brand khá bền vững. Bởi vì thời gian vừa rồi bọn anh có xây dựng brand thì cảm thấy cùng một cái sản phẩm đấy, thay vì mình bán lẻ, mình bán spam vô tội vạ trên sàn ấy, thì sản phẩm khi mà đã có brand thì bán dễ hơn rất là nhiều. Đúng rồi, và mình còn có thể bán được với giá tốt hơn. Bán được giá rất là cao. Đó là cái sức mạnh của thương hiệu ấy. Nó là một cái câu chuyện mà khi mà nói chuyện với các anh seller thành công á, mà là khách mời trước đây của Trà Thái Hướng Dương thì mọi người cũng đều muốn trao đổi với các anh em. Đó là đã qua rồi cái thời mà mình có thể bán hàng ăn xổi, bán hàng trend ấy, mình hay nói bán hàng trend và kiểu kỳ vọng là kiểu kiếm tiền nhanh nhất có thể về á. Và bây giờ nó là bài toán của cái việc là kinh doanh bền vững. Khi mà có thương hiệu thì anh em hoàn toàn có thể bán được giá tốt hơn này, cái sự trung thành của người mua với thương hiệu của mình nó cũng tốt hơn và họ quay lại mua, đúng rồi, cái dòng đời sản phẩm nó cũng dài hơn nữa. Đúng rồi, em nghĩ đấy là một cái lời khuyên rất là hữu ích dành cho anh em đang theo dõi cái podcast của một Trà Thái Hướng Dương ngày hôm nay ạ. Lời khuyên dành cho các anh em newbie cũng vừa có lợi thế mà cũng vừa có những cái bất lợi riêng, phần tài chính, về phần định hướng, rất có nhiều lợi thế về sự nhiệt huyết. Cái đấy mà bây giờ những người như anh là bị thiếu mà không biết tìm như đâu. Đó là lý do mà công ty, em thấy các công ty cũng thường xuyên tuyển thêm những các bạn với những cái Gen Z, các bạn Gen Z mang một cái tinh thần mới, đang hừng hực nhiều hơn, ý sáng tạo các thứ các bạn nhiều hơn ấy, bơm máu cho mình. Mình cũng sẽ nhìn các bạn ấy thì chắc là cũng sẽ thấy là kiểu mình có thêm động lực hoặc là kiểu có sức để tiếp tục chiến đấu tiếp, đúng không ạ? Thời kỳ của anh trải qua là thời kỳ sơ khai, anh nghĩ là thế. Và bây giờ là khá đầy đủ, thứ nhất là về kiến thức này, về những cái phần mềm hỗ trợ này, như kiểu Toolspy cái thứ đấy. Rồi thời đại này là bùng nổ công nghệ AI, các bạn ấy tiếp xúc được rất nhiều thông tin thì sẽ cố gắng mà kiên trì với cả cái ngành này thôi. Bởi vì anh luôn có câu châm ngôn là cái nghề gì nó cũng giàu được, thật sự, mà nghề này lại kiếm rất là nhiều tiền. Thì các bạn newbie chỉ có mỗi cái là liệu các bạn có theo đuổi giấc mơ đến cùng hay không thôi. Các bạn ấy phải thực sự và chuẩn bị cho mình một cái tâm lý trước. Chắc chắn nghề này là một nghề rất tiềm năng, kiếm được rất nhiều tiền, bằng chứng là đã có rất là nhiều anh em seller thành công của Việt Nam đang thành công và kiếm được rất là nhiều tiền từ việc bán hàng xuyên biên giới. Khi mà để gặt hái được thành công đấy, chắc chắn các bạn ấy phải chuẩn bị trước một cái tinh thần rất là khó khăn. Là kiểu cạnh tranh bây giờ nó cũng khó khăn hơn rất là nhiều rồi. Ngày xưa như anh chia sẻ, lúc mà thời anh bán hàng khoảng gần chục năm trước đây thì là thời kỳ sơ khai, lúc ấy tất cả mọi người cũng sơ khai như nhau cả, đúng không ạ? Kiến thức rồi những cái hỗ trợ, công cụ hỗ trợ thì mình còn hạn chế hơn. Bây giờ các bạn ấy quá đầy đủ rồi, có AI rồi, thì cái việc mà một người mới gia nhập vào thị trường ấy, họ học hỏi rất là nhanh, đồng nghĩa với việc là sẽ có rất nhiều người cùng gia nhập thị trường một lúc, cái cạnh tranh nó lại càng cao hơn. Đó, thì đó cũng là những anh chia sẻ vừa là lợi thế mà vừa là bất lợi của các bạn đấy á. Vừa rồi thì chúng ta đã thấy là anh ấy có nói chia sẻ là cái bí kíp thành công á, chắc chắn là phải tìm được sản phẩm win, đúng không ạ? Và câu hỏi và cái câu việc là đi tìm sản phẩm win đấy thì chắc chắn là anh em 100% các anh em đang là bán hàng POD dropship thì đều đau đáu với câu hỏi là làm thế nào để tìm ra sản phẩm win. Vậy thì với cái kinh nghiệm gần mấy năm bán hàng của mình đã kinh qua rất là nhiều sản phẩm win rồi, thì anh có thể chia sẻ giúp em là mình đánh giá thế nào là một cái sản phẩm win và cái quy trình làm thế nào để mình tìm được cái sản phẩm win đấy không ạ? Theo em thế nào là sản phẩm win? Theo em thì sản phẩm win là sản phẩm mà bán được nhiều này, nhiều người thích, mua nhiều. Thì về cơ bản là sản phẩm win sẽ là sản phẩm bán được nhiều và đem lại biên độ lợi nhuận cao, đúng không? Với anh câu chuyện sản phẩm win bây giờ nó lại thiên về hệ thống, câu chuyện hệ thống đấy. Vì thực ra bây giờ nếu mà đưa một sản phẩm win cho các bạn mới thì chưa chắc đã phải sản phẩm win. Những sản phẩm trên sàn Etsy bọn anh có thể bán vài trăm một SKU thì là có thể là bán được vài trăm đến cả nghìn đơn, nhưng mà đem sang TikTok không bán được, và ngược lại như thế. Ví dụ những sản phẩm dropship bên TikTok bọn anh bán rất chạy, đem lại sang Etsy thì không làm được. Cái câu chuyện mà sản phẩm win thì anh nghĩ đấy là mỗi công ty sẽ có một cái tư duy này, hệ thống và mục tiêu khác nhau. Nếu mà để tìm sản phẩm bán được và tiềm năng có thể trở thành sản phẩm win ấy, thì nó sẽ thường có 3 bước. Em có nghe đến cụm từ là quan sát, phân tích và đúc kết chưa? Rồi ạ. Đấy là một cái công thức và bọn anh áp dụng cho công ty của mình. Khi mà quan sát về một cái ý tưởng thì sẽ gồm có nội dung và hình thức. Cho nội dung đấy là những cái mà thông điệp mà mình muốn truyền tải qua cái thiết kế đấy. Gồm cái hình thức thì sẽ là gồm màu sắc, bố cục. Về mặt nội dung thì chắc chắn là em phải rất là hiểu cái gì em đang bán, cái ngách của em đang bán. Còn về cái phần hình thức thì bắt buộc rồi, cái đấy là cái sự rèn luyện tư duy hệ thống
Rõ ràng là khi mà mình bắt đầu, hoặc kể cả mà một công ty hoặc là một tập thể đã làm lâu trong ngành ấy, bắt buộc hàng ngày họ vẫn phải đi tìm hiểu, sử dụng những cái phần mềm spy hoặc lên chính những cái sàn mà đang làm, ví dụ như TikTok, Amazon, tìm ra thì nó sẽ rất là nhiều sản phẩm. Bên cạnh đấy thì có thể là tìm trực tiếp trên đối thủ. Thì sau khi mà đã quan sát xong thì chúng ta sang giai đoạn phân tích về cái nội dung đấy, thì là mình sẽ tìm hiểu nào là phân khúc khách hàng, nội dung phù hợp hay không, rồi cái này thì bán vào thời điểm nào, vân vân. Đấy, rất nhiều. Thì, tiếp đến thì cái phần hình thức thì bọn anh sẽ luôn có một cái hệ thống data của công ty, thiết kế nào đang trend, màu sắc của năm nay đấy, rồi nói chung là phải tổng hợp rất là nhiều. Mỗi team sẽ phải tổng hợp và chia sẻ, trao đổi hàng tháng. Thầy cũng thấy rất hay đấy, tức là kiểu mọi người sẽ có một cái tài nguyên nội bộ công ty luôn. Đúng rồi. Rồi, hàng ngày rồi trao đổi, update, bổ sung thêm những cái trend mới các thứ vào á. Thậm chí là đội design bên anh thì hàng tháng đều có những cái event đào tạo nội bộ, rồi phần thưởng, trao giải các thứ, rất là vui, các bạn tham gia và gần như là mỗi bạn đóng góp một vài kỹ năng, thế là sẽ là hoàn thiện một cái bộ kỹ năng cho công ty. Cái này hay đấy, mọi người có thể hoàn toàn học hỏi cái kinh nghiệm đang quản trị của anh Trường với team design các thứ, đúng không? Và mình sẽ thường xuyên có những cái buổi workshop trao đổi kinh nghiệm với nhau, mỗi người đóng góp thêm những cái kỹ năng mới mình mới học được vào, là sẽ dùng chung cho cả team luôn. Wow. Sau quá trình phân tích thì đến giai đoạn đúc kết thôi. Sau khi mình đã nhận định được những cái điểm mà ăn từ phần nội dung và hình thức, mình sẽ đúc kết lại là đâu là những cái yếu tố giúp cái sản phẩm cốt lõi mà giúp cái sản phẩm này win. Thì tự đấy là mình sẽ có bộ data. Thời gian đầu thì bọn anh làm rất là nhiều, bản thân như anh kiểu cái hồi thời gian đầu mà bọn anh tìm sản phẩm ấy, một ngày anh có thể xem đến cả 1000 sản phẩm là chuyện bình thường. Thực ra thì ví dụ nếu mà như trên sàn Etsy ấy, có những mẫu em sẽ có thể bán năm này qua năm khác. Nhưng cái mẫu như thế này năm sau em chỉ cần thay đổi một tí xíu thôi là cũng đã lại bán. Có gì có những cái mẫu mà nó kinh điển đến mức em chỉ cần đổi mẫu áp thôi Là vẫn bán được, vẫn bán được. Bên anh vẫn có những sản phẩm mà chắc là bây giờ bán cũng vài năm rồi, cứ đến mùa sale nó lại lên thôi. Dĩ nhiên là nó không thể bùng nổ như thời gian đầu, và bọn anh cũng scale ra những cái sản phẩm khác. TikTok thì thường mọi người sẽ phải bám trend, nghĩa là nếu mà mọi người tìm những ý tưởng mà bán trên TikTok thì chắc chắn là đội idea phải chịu khó mày mò hơn. TikTok là rất là nhanh luôn, mọi thứ là diễn ra siêu nhanh. Họ không chủ đích mua hàng đúng mà rồi. lướt tới luôn, thì kích thích họ. Thì mọi thứ nó phải thực sự là mới mẻ, nó phải hay ho. Còn trên Etsy như bọn anh thì gần như đa số đều là từ khách hàng tìm kiếm. Bản thân là khi đến Etsy nữa, tức là cái insight của khách hàng hoặc là hành vi của khách hàng khi mà đến các nền tảng khác nhau nó đã khác nhau rồi. Với TikTok như anh chia sẻ là họ thụ động xem, lướt thấy, và nếu như mình kích thích và cái hàng của mình nó đủ hấp dẫn họ thì họ sẽ mua. Còn với Etsy là khi mà tìm đến Etsy là họ đã có sẵn một cái nhu cầu là đang muốn tìm kiếm cái sản phẩm đấy rồi, đúng không ạ? Thực tế thì đấy là một cái cảm nhận hơi chủ quan của anh thôi. Bởi vì có những sản phẩm bên anh, ví dụ anh bán trên TikTok, có những sản phẩm bọn anh bán cách đây 4-5 năm. Thế là đợt ra TikTok thì cũng 4-5 năm sau mới listing thử lên TikTok, thì nó lại trở thành sản phẩm win, bán nhiều nó khác. Cái sản phẩm đầu tiên của anh cũng là một cái sản phẩm chuồng cho chó mèo, nó viral cách đây khoảng 5-6 năm rồi. Thì đấy là cái sản phẩm win đầu tiên bên anh. Thì anh thực ra anh nhận định lại là hóa ra thị trường nào thì insight khách hàng nó cũng sẽ có một cái điểm gì giống nhau. Sản phẩm đã win ở cái nền tảng này thì khả năng win ở cái nền tảng khác nó rất là cao rồi. Và hiện tại thì sang TikTok thì mình lại còn được thể hiện rất là nhiều khía cạnh của cái sản phẩm ở ngoài insight khách hàng nhé. Mình có thể làm với một sản phẩm đấy mà nó càng nhiều chi tiết, mà mình càng có thể làm nội dung thì nó lại càng dễ viral. Em thấy từ lúc mà TikTok ra đời là cũng thay đổi cuộc chơi bán hàng VOD các thứ nhiều lắm luôn đấy ạ. TikTok Shop ra nó đúng kiểu nó phá vỡ mọi định luật về bán hàng online. Nó khác toàn bộ những cái gì bọn anh làm từ trước đến giờ. Nó không phải là chỉ khác ảnh hưởng đến mỗi các salon bán hàng đâu ạ, mà TikTok sau ra đời nó cũng thay đổi cả cái quá trình bọn em vận hành sản xuất đối với những cái đơn vị fulfillment như bọn em cơ. Lúc trước là cái thời gian ngày xưa lúc mình mới bán ấy thì khách hàng vẫn chấp nhận chờ đợi là khoảng tầm mất 4-5 ngày sản xuất các thứ đấy ạ. Nhưng từ lúc mà TikTok ra đời là SOA rất là chặt, và bây giờ là chỉ sản xuất là một ngày. Đấy, mà em cũng phải làm thay đổi hết toàn bộ hệ thống là làm thế nào để đẩy nhanh cái việc quy trình sản xuất đấy ra để đáp ứng được
với hai đơn hàng TikTok cơ. Như cái giai đoạn trước là có SC bùng nổ này thì bây giờ đúng là giai đoạn vàng của TikTok Shop ấy. Em thấy là anh em cũng FOMO và bán các thứ rất là nhiều, và đợt này là các anh em tập trung vào nhiều, cả bắt đầu quan tâm nhiều đến việc xây dựng content, làm social, làm media các thứ nhiều hơn rất là nhiều. Em không biết team mình là có đầu tư media các thứ cho TikTok. Có chứ, từ đầu năm đến nay anh đầu tư rất nhiều vào media, nhưng mà thực tế thì anh là một cái người sang ngang cho cái phần media á. Cho nên là team media vận hành khá là chầy chật. Nhưng mà tuy nhiên là cũng khá nhiều video, vài trăm video bán hàng nhé, vài trăm nghìn đến cả triệu view. Thường thì đẩy sản phẩm cho bên đội creator, là họ hay ở Việt Nam hay gọi là đội affiliate ấy. Thì thực tế là nhìn video của họ làm cũng rất đơn giản thôi, nó còn dễ hơn cả mình ấy. Nhưng không hiểu sao họ rất viral, mà anh thì hay chọn những cái lượng follow từ 5 đến khoảng 20.000, tối đa chỉ khoảng 50.000 follow thôi. Làm việc những đội đấy nó dễ thở hơn nhiều. Ví dụ hàng tồn hoặc hàng mới thì bọn anh sẽ tự làm media để chạy quảng cáo, để test thị trường. Còn sau đấy khi mà sản phẩm đã win rồi thì thực là chỉ cần đẩy cho các bạn creator đấy là còn không cần chạy ad luôn đấy. Nói chung là TikTok nó cũng thay đổi cả cách mình bán hàng luôn đấy nhỉ anh nhỉ. Cái đấy cũng hay, là kiểu mỗi lần ví dụ đến lúc mà mình đạt đến một cái độ trì nào đấy, cảm thấy là ôi tôi master ở trong cái nền tảng này rồi đúng không, như kiểu anh cảm thấy là mình master với SC xong rồi kiểu cảm thấy bớt động lực đi chẳng hạn, thì nghĩa tức là TikTok ra đời, nghĩa là mình lại trở thành một newbie, thế là mình lại lao vào thị trường với một cái tâm thế rất là kiểu mới, và kiểu khám phá và khai phá một cái nền tảng mới. Em nghĩ nó cũng rất là hay, bởi vì nó sẽ giữ cho cái độ lực của mình ấy, không bao giờ kiểu bị cụm down xuống bốn quá đúng không ạ. Quay trở lại một chút là đây là thời điểm mà quý 4 và cái lượng đơn mà theo em nói là có tăng trưởng khủng khiếp. Vậy thì team anh thì sẽ handle những cái vận hành các đơn hàng như thế này làm nào để cho không bị gọi là toang vào cái mùa sale như thế này ạ? Thực tế thì team anh cũng đã nếm trải đau thương mùa sale khá nhiều rồi. Dường như là những cái dòng sản phẩm của bọn anh ấy thiên hướng về evergreen, nó sẽ bán quanh năm, nó đều hơn một chút. Cuối năm thì bọn anh chỉ làm mạnh nhất là Halloween. Còn những sản phẩm Christmas thì bọn anh đã stock hàng vào cái thời điểm này, gần như là đã stock hàng hết rồi. Bình thường không biết mọi người cut up vào thời điểm nào, nhưng mà bọn anh thường cut up vào cái tuần đầu tiên tháng 12 rồi. Trên SC em biết đấy, giao diện nhìn thấy ngay của khách hàng ấy, đấy là review này, số sale này. Đấy, cái đấy mình phải làm hình ảnh rất là tốt. Mình không thể nào mà nhìn số sale thì có thể sướng ấy, nhưng mà nhỡ nó ảnh hưởng. Thực ra là anh em làm đấy, SC như anh ấy thì đều sẽ bị cái tính cẩn thận hơn. Cái tài khoản nó quan trọng hơn là bán hàng hơn. Đúng không ạ? Còn giữ được tài khoản là còn bán được, còn kiếm ra tiền đúng không ạ? Ra thì mùa sale thì bao năm nay thì anh cũng đều đi hàng từ Merchai. Wow. Thì đấy là một trong những cái mà để mà anh giữ chân và đồng hành với Merchai cũng khá nhiều năm rồi. Thực ra là cũng rất là tự hào là vì team Merchai thì trong vòng khoảng 4-5 năm gần đây thì bọn em cũng đã cố gắng thay đổi rất là nhiều để có thể làm thế nào đảm bảo cho một cái mùa sale không toang ấy. Bởi vì như bạn cũng biết là nếu như mà quá trình sản xuất fulfillment mà gặp vấn đề thì có thể ảnh hưởng đến tài khoản của mọi người rất là nhiều. Cái tài khoản của các installer thì cực kỳ quan trọng, nên là mỗi mùa sale là bọn em đều phải họp và chuẩn bị rất là kỹ trước mùa sale đấy, phải trước nửa năm luôn á, là đã phải lên kế hoạch hết các bộ phận rồi, là mùa sale phải làm như thế nào, chuẩn bị cho cái kịch bản là cái lượng sale nó phải tăng vọt gấp 2, gấp 3 lần so với năm ngoái. Thì năm nay cũng vậy, bọn em cũng phải chuẩn bị từ rất là sớm, đảm bảo về nguyên vật liệu này, rồi nhân công các thứ, máy móc đó, để có thể đảm bảo được cái lượng sale cho anh em. Bọn anh thường thì ra qua cái giai đoạn Black Friday với cả Cyber Monday ấy. Sau giai đoạn đấy là cũng dùng rỉnh, là cũng hòm để tập trung trong khách hàng thôi. Thế cũng là một cái kinh nghiệm mà anh Trường chia sẻ được với anh em, đó là chúng ta có thể là stock sớm hơn, bán hàng cut off sớm hơn, dù có thể là cái lượng đơn có thể bị giảm đi một chút nếu như mà so với việc là mình kéo dài, nhưng mà bù lại là cái performance của tài khoản nó lại tốt hơn. Thực ra thì nếu mà cái giai đoạn mà trong tháng 12 ấy, không phải là bọn anh dừng, bọn anh cũng có thể bán những sản phẩm khác, ví dụ như lịch chẳng hạn, nó sẽ bán được đến cái tầm giai đoạn gần hết tháng 1 vẫn bán được. Hoặc là những cái sản phẩm evergreen, ví dụ những cái áo, những cái sản phẩm mà nó không liên quan đến ngày lễ thì vẫn bán bình thường thôi. Ta sẽ cùng quay trở lại với câu chuyện chính của podcast Một Chai Trà Đường Dương ngày hôm nay đúng không ạ? Vậy thì anh Trường ơi, em hỏi một xíu là đợt vừa rồi ấy, thì SC cũng có nhiều trường hợp, có nhiều đợt ấy, bão tài khoản, là anh em hay kêu là bão ấy, lại bị quét tài khoản. Thì theo anh là nguyên nhân tại sao mà những cái tài khoản nó lại bị quét như vậy, và có cách nào để hạn chế cái việc mà bị quét tài khoản như thế không ạ? Thực ra về vấn đề mà quét tài khoản thì hiện tại là anh không có kinh nghiệm. Bên anh thì tài khoản chính chủ 100% rồi.
đều là các đối tác nước ngoài, họ tạo công ty và làm việc với công ty của anh ở Việt Nam theo hình thức là nó có thể nói là cho thuê. Thì vấn đề về tài khoản Việt Nam thì cộng đồng người Việt mình spam tài khoản quá nhiều quá, tạo vô tội vạ. Để mà một cái tài khoản mà có thể hoạt động trên Etsy anh nghĩ thì nó sẽ có những yếu tố sau. Đầu tiên là cái quan trọng nhất là cái thông tin của người bán hàng. Cái thứ hai đấy là thiết bị bán hàng. Và cái thứ ba là địa chỉ IP. Chỉ cần giải quyết được ba cái vấn đề đấy là cơ bản em có thể tạo được một cái tài khoản bán hàng ở trên Etsy rồi. Thì về vấn đề thông tin thì hiện tại thì chắc là rất là khó để fake. Còn không biết anh em làm thế nào thì tốt nhất là nên tìm cho mình một cái thông tin chính chủ của người thân, của anh em bạn bè. Bên đấy thì thiết bị thì cố gắng là tránh những cái thiết bị giả lập, ví dụ như VPS hoặc là những cái trình duyệt. Cố gắng thì có thể set up một cái laptop. Hiện tại bên anh thì thường mua laptop cũ chỉ có mấy triệu thôi, tại vì mình chỉ dùng trình duyệt thôi mà, không cần laptop quá xịn. Còn lại thì địa chỉ IP thì có một tip cũng không biết là có hiệu quả hay không, thì thường thì tài khoản, nếu mà tài khoản Việt thì anh mang về quê anh tạo tài khoản. Anh mang về quê không phải Hà Nội các thứ là được rồi đúng không ạ? Nếu mà anh em ở những cái nơi đông dân cư mà anh em lên net ấy, cũng có tỷ lệ thấp hơn. Thực ra cái đấy là do cảm nhận bản thân nữa, chứ về lý thuyết thì cũng không biết là chính xác hay không. Khi mà tạo tài khoản xong cũng nên là trải nghiệm trước, nào tối ưu store này, lựa những cái sản phẩm mà sạch sẽ nhất có thể, không vi phạm. Mọi người cứ hay quan niệm là bán file digital ấy, cái thứ để nuôi tài khoản thì anh nghĩ cái đấy nó cũng không phải. Khi mà sàn người ta đã cho mình bán sản phẩm như thế nào thì mình có thể bán thoải mái. Bất kỳ sản phẩm vật lý hay digital thì đều có thể bán được hết. Khi mà làm đồng thời gian thì mình có thể chạy quảng cáo, chịu khó đọc kỹ policy của Etsy một chút. Mà hiện chí bây giờ nếu mà lười thì mọi người có thể dùng AI nó đọc cho, rồi nó dịch, rồi nó tóm tắt lại. Còn về vấn đề tài khoản nước ngoài thì anh nghĩ nó rất ít lỗi, gần như bên anh tạo tài khoản 100% là ok luôn. Anh có thể chia sẻ kỹ hơn về cái việc mà anh sử dụng cái tài khoản nước ngoài như nào được không? Em nghĩ là rất là nhiều anh em cũng có nhu cầu muốn hiểu về cái phần này đấy ạ. Thì thường thì anh nói chuyện với người ta, anh sẽ đưa cho họ một cái câu chuyện dài hơi, đấy là tôi không chỉ là bán hàng, tôi là một người đang gây dựng thương hiệu và tôi bắt đầu từ sàn Etsy. Đấy, hãy cho họ một cái tương lai mà mình làm thật. Bởi vì bọn anh sau khi mà làm Etsy, bọn anh sẽ lấy cái brand từ Etsy đấy, bọn anh đẩy ra website, bọn anh chạy quảng cáo, rồi build các hệ thống social, Facebook, Instagram các thứ, nó như một cái brand thực thụ, và đưa cho người ta những cái sample mà mình đang làm, những cái nền tảng mà mình đang làm. Người ta cũng rất là vui vẻ hợp tác thôi. Cái câu chuyện mà khó nhất khi mà nói chuyện với đối tác là vấn đề thuế, bởi vì đa số những người nước ngoài ấy, người ta sẽ có những cái trợ cấp. Đấy, với những cái người ở nhà mà đồng ý làm việc với mình ấy, đa số là những cái người mà lại không có ở đấy, kiểu ở nhà hoặc là thu nhập thấp, họ sẽ có những cái trợ cấp xã hội, hoặc là họ phải đóng thuế rất là ít. Khi mà có một cái nguồn tiền cố định vào, đôi khi là người ta sẽ mất cái trợ cấp, hoặc là người ta sẽ phải đóng thuế nhiều hơn. Đấy, thì mình lại phải đưa cho họ một cái bài toán là tôi sẵn sàng đóng thuế, nhưng nếu mà để tối ưu được dòng tiền thì chúng ta hãy ngồi làm việc sâu hơn về thuế, chẳng hạn như thế. Mọi người nếu mà muốn quan tâm và muốn hiểu sâu hơn về phần này thì mọi người có thể comment ở phía dưới podcast của chúng ta và để anh Trường vào trả lời nhé, hoặc là có thể inbox riêng anh Trường để anh Trường tư vấn kỹ hơn về phần này được không ạ? Anh Trường ơi, vừa nãy thì anh cũng có trong quá trình trao đổi của mình, anh cũng chia sẻ về việc là bên anh đang định hướng là sẽ xây dựng brand bền vững á. Để anh có thể chia sẻ sâu hơn về phần này được không? Anh đang xây dựng brand như thế nào để có thể anh em có thể học tập kinh nghiệm của mình được không? Thực tế thì câu chuyện xây brand của anh đã định hướng từ khoảng 4-5 năm trước, nhưng mà cũng khá là fail. Bởi vì thực tế là 4-5 năm trước anh xây dựng bắt đầu là từ website. Bọn anh có chạy quảng cáo Facebook này, có set up Google Shopping và cũng có từ Etsy. Sau đấy là bọn anh chạy quảng cáo để mà xây dựng một cái thương hiệu. Nhưng mà thực tế là sau cái quá trình làm ấy thì đốt tiền vào quảng cáo nó quá nhiều. Anh đã một cái đoạn mà chững lại, gần như là không thể làm được, thì cho đến khi TikTok nó ra đời. Thật sự luôn, nó làm thay đổi cuộc chơi, thì nó cũng thay đổi từ những thất bại lại thành những cái yếu tố để mà tiềm ẩn sự thành công. Thực sự là bây giờ để mà xây dựng một cái brand không gì dễ hơn là bắt đầu trên TikTok.
hoàn toàn mình có thể bắt đầu từ những cái video đơn giản. Có những video bên anh quay rất là vu vơ thôi, nó cũng có thể viral, nó hàng trăm nghìn view trong một ngày. Thì nếu mà ngày xưa với lượng view đấy mà mình đổ tiền vào Facebook mà kinh khủng hơn là Google Shopping, trời ơi, nếu mà bằng đấy view thì không thể nào chịu. Mọi người cứ nghĩ brand nó sẽ là một cái gì nó kiểu khó khăn, nó cao siêu nhưng thực tế những cái sản phẩm của bọn anh branding ấy, những cái sản phẩm mà nâng tầm brand của mình lên lại là những sản phẩm nó rất là basic. Nếu mà một lời khuyên cho các bạn xây brand này, cứ bình tĩnh thôi, mình cứ chọn những cái sản phẩm nào mà phù hợp với insight khách hàng. Nó chỉ cần 1 đến 2 yếu tố để mà mình có thể xây dựng content gây viral. Đấy. Ví dụ như cái sản phẩm đầu tiên của bọn anh, nó là một cái chuồng dành cho chó mèo, thì đơn giản nó chỉ giống hình quả chuối, có thế thôi, trông nó hài. Mà ban đầu là mà phải nghiên cứu về chuồng chó là phải chất liệu như này, phải giữ ấm, rồi phải làm sạch, rồi phải hình hài đua kiểu, nhưng mà cuối cùng fail hết. Và cuối cùng cái chuồng chó hình quả chuối nó lại là đấy. Nhiều khi là kiểu cái TikTok nó sẽ tạo cơ hội cho mình những cái thứ sản phẩm độc lạ hoặc có một cái yếu tố gì đấy khác biệt so với những cái sản phẩm bình thường là mọi người sẽ thích, sẽ mua luôn á. Còn cái việc mà kiểu nghiên cứu kỹ lưỡng như thế kia là chắc là sẽ phù hợp với cái tư duy lúc mà mình bán hàng trên web như kiểu hoặc là trên nền tảng như là Amazon ấy. Thì em thấy là mọi người muốn bán trên đấy mà xây brand thì sẽ phải nghiên cứu kỹ hơn về phần sản phẩm nhá. Để mà người Việt cạnh tranh trên Amazon thì đúng là vẫn là còn cái câu chuyện dài hơi đấy. Còn bây giờ TikTok ra thì rất may là nếu mà mình làm ở các thị trường như kiểu US thì mình có thể là đỡ rất nhiều cái lượng seller từ Trung Quốc họ sang rồi. Bên TikTok Shop họ có những cái quy định rất là ngặt nghèo. Rất là, nếu mà ví dụ mà một store của em mới mà bị nhiều sản phẩm bị claim thì sẵn sàng họ cho em về cái limit order một ngày chỉ được một đơn thôi. Gần như là cuộc chiến của TikTok trong tương lai sẽ là phù hợp với branding, bởi vì sản phẩm của em càng tốt thì cái brand của em càng bền vững. Thế có phải cái chuyến đi mà Trung Quốc mà anh vừa mới quay trở về từ Trung Quốc về đấy không ạ? Là để phục vụ cho việc xây dựng brand không ạ? Chính xác đấy. Anh đi tham quan chợ Nghĩa Ô. Em biết là chợ Nghĩa Ô là cái chợ thương mại chắc là lớn nhất của Trung Quốc rồi. Nó gần như nó không thua kém cái chợ nào. Thì anh cũng vô tình gặp được một đội người Việt đang kinh doanh ở bên châu Âu. Thì các anh ấy nói chuyện nghe cũng nói chuyện một lúc thì cũng là các anh em đều đang kinh doanh. Các anh ấy thì cũng làm đa nền tảng thôi. Sản phẩm thì gần như 100% là lấy từ Trung Quốc hết. Cũng không R&D, không nâng cấp gì cả. Chỉ sang đấy tìm sản phẩm nào ok về thay mác của mình và bán. Thì cái câu chuyện là anh càng thấm thía hơn đấy là khi mà mình đang có một cái brand ổn định ấy, thì sản phẩm mình bán dễ hơn rất là nhiều. Đôi khi là cái cộng đồng của mình đã là người test cho mình sản phẩm rồi. Thì bây giờ nếu mà làm TikTok Shop thì có thêm một cái nữa, một cái tip nho nhỏ của bên anh nữa. Thì không biết là có phù hợp với mọi người không, thì anh khi mà sản phẩm đấy anh listing lên ấy, anh sẽ gửi cho dàn affiliate creator. Nếu mà thực ra nhé, chưa cần đưa sản phẩm cho họ đâu, chỉ cần thấy nhiều người accept, nhiều người chấp nhận cái sản phẩm đấy là mình biết mình có tiềm năng hay không rồi. Có cái độ nhạy nha, họ nhạy rất là, họ hiểu là cái sản phẩm nào sẽ là những cái sản phẩm bán chạy luôn. Ngồi hay ha, em thấy cái này cũng hay đấy, một cái tip rất là hay. Công việc của mình chỉ là đi sàng lọc cái đội creator phù hợp với cả cái ngách của mình, phù hợp với cái store của mình. Anh Trường ơi, vừa rồi thì chúng ta đã chia sẻ rất là nhiều về những cái kinh nghiệm bán hàng trên Etsy và TikTok Shop. Vậy thì đó là những câu chuyện mà đã và đang diễn ra rồi. Còn câu chuyện ở thì tương lai thì sao? Anh có thể chia sẻ một chút với mọi người là những cái dự định tương lai của anh trong thời gian tới được không ạ? Cái mục tiêu chung của cả công ty thì vẫn là sẽ phát triển mạnh về những cái dòng sản phẩm mới, xây dựng hướng đi lâu dài, branding. Bên cạnh đấy thì anh sẽ có một cái dự định nho nhỏ, đấy là sẽ phát triển một cái cộng đồng nơi mà anh sẽ đứng ra chia sẻ kiến thức cũng như là giúp đỡ những anh em mới vào ngành, cũng có thể là những anh em đang trong ngành còn gặp vướng mắc này nọ, coi như là một cái cộng đồng để giúp đỡ cộng đồng seller Việt Nam hướng tới có chỗ đứng mạnh mẽ hơn ở thị trường nước ngoài. Wow, rất là đáng kỳ vọng đấy ạ. Em nghĩ là rất là nhiều người đang chờ đợi cái cộng đồng của anh đấy ạ. Bởi vì em thấy là những cái phần chia sẻ của anh nó rất là thực tế luôn và đều sát với cả những cái mà anh em seller đang gặp phải ấy. Thì em tin là chắc chắn là khi mà anh mở cộng đồng ra là mọi người sẽ join rất là nhiều đấy. Thì thực ra là một cái cộng đồng mạnh nó cũng giúp cho bản thân
bản thân là cá nhân của anh cũng như là công ty của anh sẽ có một cái chỗ đứng, một cái vị thế khác để mà làm việc với cả các đối tác nước ngoài. Đấy cũng là một cái điểm ghi điểm, anh nghĩ cái điểm ấn tượng ban đầu sẽ là cái điểm mạnh nhất để mà đối tác có làm việc với mình hay không. Tôi tin là chắc là trong một thời gian ngắn nữa thôi là chúng ta sẽ gặp anh Trường với một cái vai trò mới, đúng không? Là một cái người chia sẻ ở trong cộng đồng và sẽ mang lại rất là nhiều những cái bài học thú vị dành cho các anh em đang theo đuổi con đường bán hàng xuyên biên giới. Anh Trường ơi, bây giờ rồi cũng đang là quý 4, tức là cái thời điểm mà gần hết năm và tháng cao điểm rồi. Anh có một cái lời chúc nào dành cho các anh em seller đang theo đuổi sự nghiệp bán hàng xuyên biên giới không ạ? Lời khuyên đầu tiên sẽ là anh em hãy cố gắng dành một chút thời gian, sống chậm lại một chút để xây dựng lại bộ máy, những quy trình của mình nó thật chỉn chu và bền vững hơn. Bên cạnh đấy thì là một cái hướng đi lâu dài và đang khá là trending, đấy là xây dựng thương hiệu cho công ty hay là cho những cái sản phẩm trong tương lai. Còn những lời khuyên dành cho những anh em newbie đấy là hãy cố gắng kiên trì với cả những cái mục tiêu sắp tới của mình, cố gắng tránh xa những cái cạm bẫy khi mà rất nhiều newbie bước chân vào cái ngành này đã vô tình rẽ sang những cái hướng đi black và nó không chính thống. Và lời khuyên cuối cùng dành cho tất cả thế thì là dù kiếm tiền, bạn là một người như thế nào, có tiền hay không có tiền, ở bất kỳ hoàn cảnh nào thì sức khỏe và gia đình vẫn là quan trọng nhất. Anh em nào mà có đam mê bóng đá với pickleball thì cứ gọi điện alo cho mình, sẵn sàng bất cứ lúc nào luôn. Và thay cho lời chào cộng với mọi người vào ngày hôm nay thì anh có thể gửi một cái lời chúc đến cho anh em nhân cái dịp mùa sale cuối năm này được không ạ? Trước mắt thì mùa sale cũng sắp hết rồi. Chúc anh em mùa sale năm nay luôn ổn định về tài khoản, phát triển về lượng sale, bền vững về tiền tài. Và chúc trong năm mới mọi người hãy luôn kiên định với cả những cái lý tưởng của mình, hãy đồng hành với những người xung quanh và cùng xây dựng lên một cộng đồng seller Việt Nam mà có chỗ đứng mạnh mẽ ở thị trường quốc tế. Cảm ơn anh đã dành thời gian tới với tiệm trà đá nhỏ mới trà đá Hướng Dương ngày hôm nay, đúng không ạ? Và hy vọng rằng với những cái kinh nghiệm mà anh Trường đã chia sẻ thì chúng ta sẽ có thể cùng nhau bắt đầu xây dựng một cái cộng đồng người Việt, đúng không ạ? Có chỗ đứng ở quốc tế như lời anh Trường vừa chúc. Cảm ơn anh rất nhiều vì đã có mặt tại chương trình ngày hôm nay ạ. Xin chào và hẹn gặp lại.